Xin chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay thì Việt làm video này hướng dẫn cho các bạn cách chúng ta có thể thi công với sàn gỗ, bởi vì là nó rất là đơn giản và chúng ta có thể tiết kiệm được nhiều triệu đồng đấy các bạn. Ví dụ như cái sàn nhựa này. Trên thị trường bây giờ hoàn thiện cái sàn 5mm này nó rơi vào khoảng tầm 400.000 đồng các bạn, 400.000 đồng, nhưng mà mình mua thì nó chỉ giá khoảng hôm qua mình mua là 230 mấy ngàn này. Cả nẹp rồi cả form viết thì nó rơi khoảng 250. Thì như vậy là tiết kiệm với không gian nhỏ nhỏ này thì 20m² này sẽ tiết kiệm được khoảng tầm 3 triệu đồng. Và chúng ta chỉ mất khoảng một buổi là chúng ta làm xong thôi. Rất là ok. Thế thì trong video này ấy, Việt giúp cho các bạn các cái công tác chuẩn bị cũng như các kỹ thuật thi công và cũng như các dụng cụ để chúng ta có thể là làm thi công sàn gỗ đơn giản nhất. Ví dụ như cái sàn này thì cái việc đầu tiên khi chúng ta làm sàn gỗ các bạn là chúng ta phải khảo sát các bạn nhé. Làm gì thì chúng ta vẫn phải khảo sát. Cái khảo sát cái mặt bằng thì chúng ta sẽ đưa ra được cái biện pháp thi công. Đấy. Biện pháp thi công, ví dụ như đây là một căn nhà ở dưới tầng 1 và đã được lát gạch lát hoa các bạn. Thì với cái tầng 1 nó ẩm như vậy thì chúng ta nên chọn bằng cái sàn nhựa để chúng ta có thể là tăng cái tuổi thọ sử dụng sản phẩm. Thứ hai nữa là đặc biệt với khí hậu miền Bắc nó sẽ không bị mối mọt. Còn đối với sàn gỗ công nghiệp thì các bạn phải xử lý bề mặt cái phần ở dưới nó rất là kỹ, nếu không thì nó sẽ bị thẩm thấu ngược lên, ảnh hưởng đến cái chất lượng của sàn gỗ. Đó. Lời khuyên là nên dùng sàn nhựa. Khi mà chúng ta đã khảo sát xong rồi thì chúng ta sẽ đưa ra được các biện pháp thi công. Ví dụ như các bạn nhìn thấy ở đây, đây là một nhà này đã lát ốp cái gạch ở xung quanh rồi, cho nên chúng ta không nên sử dụng cái phào chân tường ốp đây, mà chúng ta sử dụng một cái nẹp kết thúc. Nó đè lên, nó nằm trên chốc này thôi. Đó, bởi vì cái phào chân tường chúng ta đóng ở đây thì nó sẽ ảnh hưởng đến thẩm mỹ. Các cái vấn đề trong quá trình phát sinh anh em làm sàn gỗ, đặc biệt là liên quan đến phần cửa này các bạn này. Phần cửa này thì chắc chắn là khi cái sàn gỗ này nó được đẩy lên một chiều dày thì cái khe cửa nó sẽ hầu như là không đảm bảo nữa. Cái khe cửa này hầu như không đảm bảo nữa thì chúng ta phải xử lý. Thì chúng ta cũng phải khảo sát để tính toán phương án thi công, để chúng ta có thể đem những cái dụng cụ đi làm sao cho nó đầy đủ. Đấy. Ví dụ như cái cửa này thì dưới khe này nó cũng đã tạm ổn rồi, nhưng mà nó vẫn bị chịt đây, chúng ta phải xử lý ở phía dưới. Phương pháp thứ nhất. Phương pháp thứ hai thì chúng ta có thể xử lý ở phía bên trên bằng cách đệm long đen vào các cái bản lề này. Thì khi chúng ta xử lý ở bên trên thì chúng ta khảo sát xem là bên trên nó còn cái độ hở không. Ví dụ như cửa này các bạn nhìn thấy có độ hở như vậy, chúng ta có thể nâng được cái bản lề lên trên. Thì mình sẽ chọn phương án là nâng bản lề lên trên bằng cách đệm long đen vào đây. Đó. Đệm long đen vào như vậy các khe ở phía trên này nó sẽ được kín và chúng ta đỡ phải bào gọt, đỡ mất công nhiều. Về phần công cụ các bạn nhé. Công cụ thì đối với cái sàn này, mình thì mình không thích bụi bặm các bạn. Mình không thích bụi bặm, cho nên là mình chọn những công cụ rất là đơn giản thôi. Cái sàn này mình sẽ thực hiện bằng đúng một cái cưa sắt này các bạn. Này. Các bạn nhìn cái dụng cụ của mình gồm có cái cưa sắt này. Đấy. Cưa sắt là công cụ chính thôi để cắt. Thứ hai là một cái thước vuông. Đây các bạn, thước vuông. Một cái đục để tí nữa mình xử lý cái phần cánh cửa. Đương nhiên chúng ta phải có cái thước mét rồi. Đó. Với thước mét. Đấy. Rồi là một cái búa. Đây các bạn, một cái búa. Ok. Như vậy là cơ bản là như thế là đủ rồi các bạn. Đương nhiên có một cái bút này nữa, bút chì. Như vậy là chúng ta có thể thực hiện được. Vậy thì việc đầu tiên khi các bạn làm sàn gỗ để nó tối ưu và hạn chế được cái tỷ lệ hao hụt ấy, khi các bạn chưa làm ấy, thì tốt nhất các bạn hãy xếp nó ra như của Việt đây. Xếp nó ra như này. Chúng ta xếp ra trước để chúng ta có thể tính được các cái điểm nối ở các vị trí làm sao cho nó đẹp. Ví dụ thường các cái nan này nó so le, các bạn nhìn thấy so le này, thường nó sẽ nằm ở giữa nan hoặc 1/3 nan thì nó sẽ đẹp. Chúng ta không nên để nó quá gần nhau những cái điểm nối này. Đây, giả sử đây, chúng ta không nên để nó quá gần nhau các cái điểm nối như thế này. Thì bởi vì nó là hẻm khóa mà, thứ nhất là thẩm mỹ nó không đạt, thứ hai nữa là nó sẽ về cái mặt an toàn của nó sẽ không được cao. Thế thì các bạn lưu ý khi thi công sàn gỗ ấy,
cái sàn gỗ nó có một cấu tạo như thế này các bạn này. Đây, cái sàn gỗ nó cấu tạo thì thường là bao giờ các cái đầu mộng ấy nó sẽ có là đầu mộng dương này, bên này, cạnh bên này nó sẽ là dương, và ngược lại đầu này là âm, đầu này sẽ là âm. Cho nên ví dụ như cái sàn này của mình suốt từ chiều dài đằng kia ra đến đây nó sẽ rơi vào 4 thanh liền. Như vậy cái đoạn nối của chúng ta còn lại sẽ vào khoảng độ gần 30 cm. Đấy, 30 cm như này. Thì cái đầu thừa ở phía này chúng ta lại lật ngược vào phía trong xa trong kia, trong tít trong kia. Đấy, tức là một cái âm, một cái dương đằng này chúng ta sẽ đưa vào cái âm đằng kia. Thế nhưng chúng ta không nên để những cái điểm nối nó quá ngắn như thế này, nó sẽ ảnh hưởng đến cái thẩm mỹ. Thế là Việt đã cắt bớt cái nan đấy đi để cho cái điểm nối nó sẽ rơi vào tầm như này, tầm giữa nan như này các bạn này. Đó, đây như cái nan này là Việt cắt này, thì nó sẽ đạt được cái điểm so le như này. Chúng ta nên xếp qua như thế này trước nhé các bạn nhé. Xếp qua 2-3 hàng thôi. Nhưng cái đây Việt xếp đây để cho mọi người dễ nhìn thấy thôi. Ok, cái cưa sắt thì nó thừa sức để làm cái việc này các bạn nhé. Bởi vì cái này nó bằng nhựa mà, rất dễ để làm. Khi chúng ta lắp xong cái nan này rồi các bạn nhé, nan này rồi, chúng ta lắp cái nan tiếp theo ấy, thì chúng ta đừng lắp cái cạnh này trước. Bởi vì ở đây nó có một cái G này, tất cả những cái hẻm nó đều có một cái G như này. Đây các bạn, nó đều có cái G như này. Nên là chúng ta phải lắp cái cạnh này trước. Đó, lắp cái cạnh này trước. Chúng ta lắp ở đây. Đó, lắp cạnh này trước. Sau đó chúng ta hạ xuống. Tiếp tục chúng ta nghiêng cái này lên, nghiêng lại tấm này lên, nghiêng lên một góc khoảng độ tầm 20 độ thôi. Sau đó thì chúng ta đưa dần, lấy tay ấn dần này vào. Còn đối với cái sàn gỗ HDF thì chúng ta có thể là phải gõ một tí, nhưng sàn nhựa này nó dễ hơn. Đấy, các bạn nhìn thấy không? Chỉ cần kéo là nó vào thôi. Đấy. Ok, đã xong. Rất là kín khít. Đấy. Rất là dễ thôi các bạn. Nếu như chúng ta phải gõ các bạn, nếu như chúng ta phải gõ thì chúng ta cũng lấy một cái hèm tương tự của nó, đặt vào đây, sau đó chúng ta gõ nhẹ. Nhưng mà thật ra đối với cái sàn nhựa này thì hầu như không phải dùng đến cái này đâu các bạn. Đấy. Rất là dễ thi công nếu như chúng ta thi công đúng cách. Đây các bạn, thì ở đây là cái nan cuối cùng của một nhịp. Đấy, vào một cái bức tường như thế này. Thì thường cái nan này nếu như mà chúng ta không có kinh nghiệm thì sẽ mất thời gian tương đối nhiều lắp cái này. Thì vẫn các bạn cứ thi công đúng như cho mình thôi. Điều đầu tiên là chúng ta cắt nó ra đã. Đấy, ví dụ chúng ta đo này, cắt nó ra. Cắt xong ok. Các bạn lắp đúng như cái nan lúc nãy. Chúng ta đặt xuống đây. Sau đó nghiêng tấm này lên. Đấy. Đẩy vào. Ok, thế thôi, không có gì cả. Cứ tiếp tục như vậy từ 1 cho đến hết các bạn. Từ 1 cho đến hết thôi là xong. 20 mét vuông. Bây giờ chỉ còn ít nẹp thôi. Ít nẹp với một vài nan nữa là xong thôi. Tiết kiệm được mấy triệu các bạn. Chân thành cảm ơn tất cả các bạn đã xem video nhé. Hãy nhớ đăng ký, subscribe, chia sẻ với Việt. Thân ái chào tất cả các bạn. Hẹn gặp lại. Bye bye.